Trí tịnh pháp ngờ lời dạy của sĩ. Trong cuộc sống hàng ngày, sự tĩnh lặng trong tâm trí là nguồn suối mang lại bình an và sáng suốt. Khi trước mọi nghịch cảnh, ta giữ được lòng an nhiên, đó chính là trí tịnh. Trí tịnh không phải là sự trống rỗng, mà là khả năng nhận biết, phản ứng khôn ngoan trước từng hoàn cảnh mà không vướng mắc. Từ đó, ta phát triển lòng từ bi và trí tuệ, nuôi dưỡng hạnh phúc chân thật giữa dòng đời biến động. Tạo chùa thì dễ, còn giữ gìn ngôi tam bảo cho được sung túc từ vật chất đến người tu đều tốt đẹp thì rất khó. Cho nên những người có bổn phận phải giữ gìn ngôi tam bảo được bền vững để có chỗ cho mình tu hành và mọi người nương tựa. Làm bất cứ Phật sự gì mà hết lòng vì tam bảo thì chắc chắn sẽ được chư vị hộ pháp gia hộ, công việc sẽ được thành tựu tốt đẹp. Biết được thân này vô thường phải gắng lo tinh tấn tu hành, chớ bỏ ngày tháng trôi qua. Nhờ thấy cảnh vật vô thường nên không có sự tham luyến, không khởi những vọng niệm phiền não. Quán vô thường thì không có tham luyến và trái ý, nhờ vậy tham sân cũng không khởi. Biết được mấy điều đó, si mê cũng lần lần ít đi, thiện căn công đức mỗi ngày mỗi tăng. Đó là mình mỗi ngày mỗi tiến bước trên con đường giác ngộ giải thoát. Đức Phật gọi cõi này là cõi khổ. Có vui mà chẳng thật vui, vui ít khổ nhiều. Có khi cái vui đó lại là nhơn khổ tương lai, cái vui trong hiện tại cũng chỉ là tạm bợ. Do đó nên gọi chung là cõi khổ, 4 khổ, 8 khổ, vô lượng khổ. Thế nên gặp Phật Pháp rồi, phải tu hành mong ra khỏi chỗ khổ này, cũng để dìu dắt những người khác, những ai có duyên, đồng hướng đến con đường an vui giải thoát. Lúc nào cũng phải nghĩ đến nghiệp nhơn quả báo, nghiệp nhơn ác quả báo khổ, nghiệp nhơn thiện quả báo lành. Thiện thì làm, ác thì tránh, dần dần tiến đến quả vị hiền thánh. Ai nấy đều cố gắng vươn lên, ai cũng có bổn phận đối với mình và đối với những người khác. Phải cố gắng làm sao cho chúng sanh bớt khổ, được an vui, lần lần ra khỏi nghiệp nhơn quả báo sanh tử luân hồi, lần lần được giải thoát an vui tự tại. 4. Tôi thường nói, phải y cứ trong kinh làm chánh, gọi là thánh giáo lượng. Trong kinh không nói, dù người có nói hoặc viết sách truyền bá thì chưa chắc chắn. Vì phàm phu vẫn phải phàm phu, chẳng thể phàm phu muốn thành thánh, liền thành thánh. Người đời này trong khi tu hành rất dễ sa vào nghiệp tăng thượng mạn. Xem kinh thấy có chút gì hiểu biết, rồi cứ tưởng mình là đã được. Mình là người cứu độ chúng sanh. Chúng ta phải luôn nhớ mình là phàm phu sanh tử, là chúng sanh nghiệp lực dẫy đẩy. Nhiều khi mình quên mình cũng là chúng sanh, cứ nghĩ mình là bậc này bậc nọ đang cứu độ chúng sanh thì thật là sai lầm. Nguy hiểm nhất là phàm phu tự ý nghĩ ra rồi viết thành sách, làm lầm người khác. Thế nên, đệ tử Phật phải lấy thánh giáo lượng, lời Phật dạy trong kinh điển, làm mực thước để đo. Nếu đứng theo kinh thì chắc chắn tin theo, so lại mà chưa đúng thì cần kiểm tra suy xét cho kỹ. Đạo Phật là đạo từ bi. Muốn tăng trưởng lòng từ bi thì phải từ việc không ăn thịt chúng sanh làm đầu. Có phát nguyện ăn chay rồi thì lòng thương người thương vật mỗi ngày một thêm lớn. Đã thương thì không làm điều xấu ác để chúng sanh bị khổ vì mình. Đã thương thì lúc nào cũng cố làm điều lành để mọi người và muôn vật đều được an vui. Như thế không ăn thịt chúng sanh thì chúng ta đã thực hiện được lời Phật dạy, siêng làm các điều lành, tránh làm các điều ác. Đạo Phật là đạo trí tuệ. Tụng kinh là lặp lại lời Phật dạy để mỗi ngày thấm sâu vào tâm trí mình, để mình mỗi ngày một sáng ra. Chúng ta từ lâu bị nghiệp lực lôi kéo, vô minh sâu dày che mờ bản tâm vốn sáng suốt nên luôn chịu trầm luân sanh tử. Nay nhờ lời Phật dạy, biết được đường đi, biết cởi mở những chấp chặt sai lầm, làm cho tâm tánh mỗi ngày một tỏ rõ, nhận định được đúng đường, không còn lầm lạc. Đạo Phật là đạo giải thoát. Chúng ta hiện nay đang ở sâu vào thời mạt Pháp, trí lực thì cạn mỏng mà nghiệp lực lại sâu dày, khó mà tự sức mình được giải thoát. May nhờ Đức Phật rũ lòng từ bi, vì chúng sanh mà giới thiệu Đức Phật A-di-đà và cõi nước trang nghiêm thù thắng của Ngài. Nương theo pháp môn tịnh độ, chúng ta đầy đủ lòng tin sâu chắc, phát nguyện tha thiết, niệm Phật tinh cẩn, thì sẽ nương đại nguyện của Phật A-di-đà mà đới nghiệp vãng sanh, giải quyết việc sanh tử ngay trong đời này. Đừng quên thích, chia sẻ, đăng ký kênh để nhận thêm nhiều nội dung nuôi dưỡng tinh thần và chuyển hóa tâm thức.